trống rồi. Bún này bún ngang hả? Bún cái ngang đó là bún riêu. bún riêu hả? Riêu mọc giòn. Bún riêu. Riêu mọc giòn. Riêu mọc giòn, Lấy có nào? hột vịt lộn. Để lấy nào? Để sát đây được rồi bạn. Để sát đây được rồi. Rồi xong rồi cái này anh lên cái chỗ này cuối rồi. Men. Cái này là men. Đừng lấy. Lấy cái này làm mà. Nói hồi ịnh luôn. Xong lát nữa ôm ôm người á. Thôi gình mà.